Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Biết tại sao không thể mở rèm cửa? Tại sao không thể mở rèm cửa? Khi tôi ngồi tàu, tuyết rơi dày phủ kín núi. Nhìn thấy một bóng dáng cao lớn, tay chân dài ở trong núi, đang vẫy tay với tôi trong làn sương mù dày đặc. Khi tôi đang tự hỏi đó là thứ gì, bố tôi đột nhiên biến sắc, lập tức đóng chặt rèm cửa. Cả người run rẩy nói với mẹ tôi: "Nó đến rồi." "Cái gì đến?" Lúc này là gần 6 giờ chiều. Trời đã tối dần. Mẹ tôi gật gù trên ghế, mơ màng. Đó là nó. Nó đến và nhìn chằm chằm vào tôi từ trong núi. Bố tôi lặp lại với vẻ mặt không thể diễn tả được sự kinh hoàng. Nhiệt độ trong toa tàu rất vừa phải, mọi người ai cũng đỏ mặt vì nóng. Chỉ riêng bố tôi mặt trắng bệch như không còn sống 3 ngày. Mẹ tôi không biết đã nhớ ra điều gì, đôi mắt mở to, cả người bỗng nhiên tỉnh táo lại. "Có phải anh nhìn nhầm không? Đã nhiều năm rồi. Thứ đó đã phải chốt từ lâu rồi. Chắc chắn không nhìn nhầm đâu." Nghe thấy lời này, sắc mặt mẹ tôi cũng trở nên tái nhợt. Bà kéo rèm cửa mở một khe nhỏ, lặng lẽ nhìn ra ngoài. Nhìn một hồi lâu, khuôn mặt mẹ tôi mới dần phục hồi lại sắc mặt. "Chắc chắn là anh nhìn nhầm rồi. Trong núi chẳng có gì cả." Mẹ tôi siết chặt một miếng thịt trên lưng bố tôi. "Lão già, có phải anh thấy tôi ngủ gà ngủ gật nên cố tình trêu tôi không?" Cơn đau ở eo khiến bố tôi cau mày, lẩm bẩm: "Không thể nào. Tôi chắc chắn là đã nhìn thấy." Mẹ tôi lườm mắt: "Chúng ta đã chuyển nhà lâu rồi. Thứ đó chưa bao giờ xuất hiện. Sao hôm nay chúng ta đi xa, nó lại xuất hiện? Biết đây là đâu không? Cách đó gần 200 cây số đó. Cũng có thể là tôi nhìn nhầm. Dù thứ đó chưa chớp, với khoảng cách xa như vậy, nó chắc chắn không thể đuổi kịp được." Bố tôi vẫn không bỏ cuộc, lại kéo rèm cửa ra một khe nhỏ rồi nhìn một cái. Vừa nhìn, người bố tôi bỗng run lên, suýt nữa bật khỏi ghế. Phản ứng của bố tôi khiến mọi người trong toa tàu đều ngạc nhiên. Mọi người nhìn sang phía ông. "Làm gì mà giận mình như vậy?" Bố tôi kéo rèm lại thật chặt, cũng mất một lúc mới ngừng run. "Nó đến rồi, nó thật sự đến rồi." Nhìn sắc mặt bố tôi không nghĩ ông đang đùa. Mẹ tôi cũng nhìn qua khe rèm một cái. Một giây trước bà cũng run lên, cả người bà trở nên mềm nhũn. Bố tôi ôm lấy bà. Cả hai đều run rẩy. Cả người họ như mất phương hướng. Phải làm sao bây giờ? Nó đến rồi, chúng ta không thể thoát được. Sao đã qua mấy chục năm rồi? Và đó là lỗi của thế hệ trước. Sao nó cứ bám lấy chúng ta không tha? Tôi thật sự không hiểu phản ứng của bố mẹ. Bố mẹ, đó rốt cuộc là thứ gì vậy? Không thể nói tên nó ra. Nếu nói ra, nó sẽ nhớ giọng nói của chúng ta. Chúng ta sẽ không còn cơ hội nào nữa. Tôi không hiểu tại sao bố mẹ lại sợ hãi như vậy. Tò mò, tôi nhìn qua cửa sổ một cái. Hình dáng đó lớn hơn nhiều so với lần đầu tôi thấy. Trông giống như có lớp lông dày. Vì trời quá tối, khoảng cách lại xa. Tôi không thể nhìn rõ nó như thế nào. Chỉ biết nó là một sinh vật hình người, tay chân rất dài. Ban đầu nó ở nửa sườn núi, nhưng chỉ trong vài câu nói ngắn ngủi, nó đã đến chân núi. Không hiểu sao, tôi cảm thấy chân mình bắt đầu mất kiểm soát. Không nghe lời tôi, tự nhiên đã bắt đầu run. Mẹ tôi mạnh tay bóp vào đùi. Cả người bà mới có chút sức lực. "Lao Lý, chúng ta không thể ngồi đây chờ chớp được." Nhưng tuyết vẫn đang phong tỏa núi. Tàu đã dừng lại rồi. Không biết còn phải chờ bao lâu, không biết khi nào mới có thể thông xe. 100-200 cây số vẫn có thể đuổi kịp. Khoảng cách gần như vậy, bao lâu nữa nó sẽ đến? Bố tôi suy nghĩ một lúc, đi tìm một nhân viên tàu ở tòa khác. Chẳng bao lâu sau, ông quay lại. "Thế nào rồi?" "Tuyết rơi quá lớn, phải đến ngày mai mới có thể thông xe." Xong rồi, bố tôi im lặng một lúc. Đột nhiên ông kéo mẹ tôi đứng dậy khỏi ghế. "Nhanh lên, chúng ta đi tòa khác. Trên tàu có nhiều người quá, mùi rất lộn xộn. Chúng ta đổi vị trí, có thể nó sẽ không tìm thấy chúng ta." Mẹ tôi vội vàng đứng dậy, không ngồi lại ghế nữa, cùng tôi đi vào toa khác. Thời đó, số tuyến tàu không nhiều, toa tàu đông nghẹt người, tiếng ồn ầm ĩ. Nhìn quanh, tôi thấy người đông đúc, bố tôi mới thở phào nhẹ nhõm một chút. Chúng tôi đứng trong một góc toa. Bố mẹ nắm tay tôi cảm nhận được lòng bàn tay họ ướt đẫm mồ hôi. Cả hai đều đầy mồ hôi, giờ chỉ còn cách chờ đợi. Cái thứ đó dù có mạnh mẽ đến đâu, chắc cũng không thể phá được tàu. Chỉ cần tàu hoạt động lại, chúng ta sẽ an toàn. Cái thứ đó sẽ không đuổi kịp chúng ta. Mẹ tôi nhẹ gật đầu.
im lặng không nói gì. Vào lúc này, một tiếng thét vang lên trong toa tàu. Toa tàu vốn ồn ào lập tức trở nên im lặng. Mọi người đều nhìn về phía phát ra tiếng thét. Người thét lên là một thanh niên. Dưới ánh sáng mờ ảo, anh ta nhìn chằm chằm vào chiếc điện thoại, mặt đầy nước mắt. Tiếng thét thật thảm thiết. Bố mẹ tôi chen qua đám đông để nhìn thấy rõ mặt thanh niên. Hai người nhìn nhau, sắc mặt hơi thay đổi. Đông Tử, có chuyện gì vậy? Nhìn thấy nước mắt không ngừng rơi của Đông Tử, mẹ tôi đưa cho anh ta một tờ giấy, hỏi với vẻ nghi hoặc. Đông Tử và bố mẹ tôi cùng là người trong làng. Nhà tôi ở cuối làng phía đông, Đông Tử ở cuối làng phía tây. Mặc dù bình thường gần như không có gì giao tiếp, nhưng cũng coi như là quen biết. Không ngờ lại gặp nhau trên một chuyến tàu. Anh Lý và chị dâu, bố mẹ tôi đã mất rồi. Cái gì? Đông Tử cầm điện thoại lên, chỉ vào màn hình điện thoại cho bố mẹ tôi xem. Tôi cũng tò mò nhìn một cái. Trên màn hình điện thoại là một cảnh tượng đầy máu me. Trong đó là sân nhà của Đông Tử. Có hai người nằm trong sân, không còn đầu, thân thể cong queo, gần như không còn hình dạng người. Thân thể bị cái gì đó nhai nát bấy. Mặt đất đầy vết máu, chỉ có thể phân biệt qua quần áo. Đó là bố mẹ của Đông Tử. Những hành khách xung quanh nhìn cảnh tượng này đều thay đổi sắc mặt. Thật là đáng thương. Có phải là gấu đen vào làng không? Trong nỗi ở đây có thứ đó. Loài thú dữ hại người như vậy đáng bị tiêu diệt. Những hành khách bắt đầu bàn tán xôn xao. Chỉ có bố mẹ tôi cúi đầu, không nói một lời. Đây là lần đầu tiên tôi thấy cảnh tượng như vậy trong gần 10 năm. Cảm giác trong lòng rất khó chịu. Cố gắng kiềm chế cảm giác buồn nôn. Tôi nhỏ giọng nói với bố mẹ tôi. Bố mẹ, liệu có phải là cái thứ đó làm không? Đừng có nói bậy. Con nói gì vậy? Cái gì cơ? Chuyện đó là tôi đã kể cho con. Nhóc con không hiểu đâu. Chắc là con đã tin thật rồi. Đừng nói bậy, vừa mới mất bố mẹ. Đông Tử đang chìm trong nỗi buồn, cũng không nghĩ thêm gì, chỉ cầm điện thoại lướt qua album ảnh. Thế này là sao đây? Tôi chỉ ra ngoài vài giờ thôi mà. Sao bố mẹ lại mất rồi? Trong album là những bức ảnh chụp khi Đông Tử ra ngoài. Bức ảnh có bố mẹ anh ta trong đó, đứng ngoài cổng nhà, vẫy tay chào anh ta. Có lẽ do khoảng cách xa, bức ảnh hơi mờ, chỉ có thể thấy bóng dáng của hai người. Đông Tử nhìn vào bức ảnh, mắt anh ta không ngừng rơi nước mắt, mãi lau sau nước mắt mới ngừng. Lúc này, có người nhìn vào bức ảnh trong điện thoại của Đông Tử, lòng nghi ngờ thốt lên, đây là cái gì? Đông Tử bất ngờ quay đầu lại, nhìn vào người hành khách trung niên đang nói. Người hành khách trung niên chỉ vào tay của Đông Tử, này, cậu phóng to bức ảnh lên đi. Mặc dù Đông Tử không hiểu anh ta muốn làm gì, nhưng vẫn phóng to bức ảnh lên một chút. Đây là cái này. Người đàn ông trung niên đột nhiên chỉ vào góc của bức ảnh. Sau bức tường trong sân, có một bóng dáng mờ ảo đứng. Nó giơ cánh tay dài ra, có vẻ như đang vẫy tay về phía máy ảnh. Cảnh tượng dừng lại ngay trong khoảnh khắc đó. Đây là cái gì vậy? Đông Tử mặt tái mét. Trong bức ảnh, bố mẹ anh ta đứng trước bức tường trong sân. Thân người chỉ cao hơn bức tường một chút, nhưng bóng dáng mờ ảo kia cao hơn bức tường một cái đầu. Tức là, nếu tính sơ qua, bóng dáng đó có thể cao hơn 2 mét. Thấy đến đây, Đông Tử nổi da gà toàn thân. Người đàn ông trung niên im lặng một lúc. Có lẽ cái thứ này chính là hung thủ giết bố mẹ cậu. Là gấu đen à? Bây giờ là mùa đông, hầu như không có ánh sáng mặt trời, cộng với sương mù bao phủ, suốt cả ngày không tan đi được. Sinh vật trong bức ảnh này trong môi trường như vậy, rất khó phân biệt, rốt cuộc là cái gì? Người đàn ông trung niên im lặng một lúc. Chắc là vậy, nhưng con gấu đen lớn như vậy, tôi sống đến giờ cũng là lần đầu tiên thấy. Cái thứ này chắc chắn không phải là gấu đen. Mùa đông như thế này, gấu đen phải ngủ đông, sao lại có thể ra ngoài được? Hơn nữa cái thứ này tay dài như vậy, tay của gấu đen tuyệt đối không thể dài như thế. Vậy cái thứ này là gì? Những hành khách xung quanh chứng kiến cảnh tượng này đều im lặng, không ai có thể trả lời được. Bố mẹ tôi nhìn nhau. Mẹ tôi trong mắt có chút do dự. Bà mở miệng, có vẻ như muốn nói gì đó. Bố tôi lặng lẽ kéo tay mẹ tôi, nhẹ nhàng lắc đầu. Cuối cùng, không có lời nào về cái thứ đó. Bố mẹ tôi không nói gì cả. Họ an ủi Đông Tử vài câu, sau đó lại dẫn tôi đến góc toa tàu. Bố mẹ, sao hai người không nói với anh Đông Tử? Bố tôi không đáp lại tôi, chỉ thì thầm với mẹ tôi, nói cho anh ấy nghe chuyện này không tốt. Đông Tử vừa mới ra ngoài, vẫn còn dính hơi thở của bố mẹ cậu ấy. Cái thứ đó đã ăn rồi, hai ông bà có lẽ sẽ chú ý đến Đông Tử. Vậy chúng ta sẽ có thể
những lời chưa nói hết của bố tôi. Nhưng mẹ tôi đã hiểu ý của ông. Nếu cái thứ đó chuyển sự chú ý sang Đông Tử, cơ hội sống sót của gia đình chúng ta sẽ lớn hơn. Nhưng Đông Tử là vô tội. Tính mạng của gia đình chúng tôi quan trọng hơn. Chỉ có thể xin lỗi Đông Tử thôi. Mẹ tôi im lặng. Tôi không hiểu rõ những gì bố mẹ tôi nói. Chỉ cảm thấy không khí như sắp đông cứng lại. Thời gian trôi qua từng giây từng phút. Nhanh chóng trời tối hẳn. Bên ngoài cửa sổ tàu là bóng tối, không thể nhìn thấy gì. Thời gian đã đến 9 giờ tối. Vẫn không có chuyện gì xảy ra. Bố mẹ tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Chuyến đi. Thật sự, cái thứ đó dựa vào mùi để tìm người. Trên tàu có rất nhiều người. Nó không tìm được chúng ta, chắc cũng không tìm được Đông Tử. Nên không dám hành động liều lĩnh. Ngay lúc này, một tiếng động lớn vang lên từ trên toa tàu. Giống như có vật gì nặng rơi xuống phía trên. Những người đang ngủ đều bị đánh thức ngay lập tức. Tiếp theo lại là 2 tiếng động nữa. Có thứ gì đó trên toa tàu đang di chuyển. Tiếng động đó nghe giống như tiếng bước chân. Giống như cái thứ đó đang đi lại. Có cái gì đó trên nóc tàu. Lão Lý, có phải nó đến rồi không? Nhỏ tiếng lại, đừng để nó nghe thấy tiếng chúng ta. Bố tôi giữ chặt tôi và mẹ tôi trong tay. Quả thực cái thứ này rất kỳ quái. Chúng ta đã đổi qua mấy toa tàu rồi. Làm sao nó có thể tìm ra chúng ta? Chắc không phải là một sinh vật lớn. Nhảy lên tàu à? Tôi đoán là một vị thần nào đó, như thần của vùng hoang dã. Không thì làm sao có thể như vậy? Những hành khách xung quanh bàn tán âm ĩ. Có người dũng cảm, dùng điện thoại bật đèn pin, thò đầu ra ngoài để nhìn. Chú ý cẩn thận, đừng để bị thương. Có người nhắc nhở hành khách đó không nói gì. Toa tàu này, hầu như mọi người đều tập trung chú ý vào hành khách đó. Thời gian từng giây trôi qua. Đã hơn 20 giây trôi qua, hành khách đó vẫn không nhúc nhích. Những người xung quanh cảm thấy không ổn. Ben dùng tay đẩy anh ta. Trên đó là cái gì? Nói đi chứ. Đẩy một cái thôi mà. Đẩy cái này ra là chuyện lớn rồi. Hành khách đó ngã xuống, người mềm nhũn. Những người xung quanh mới nhận ra đầu của anh ta đã mất. Cổ anh ta có một vết cắt rất đều, giống như bị cái gì đó sắc bén cắt đứt đầu. Không biết ai đó hét lên. Toa tàu lập tức hỗn loạn. Mọi người đều hoảng loạn. Mọi người chen lấn chạy về các toa tàu khác. Nhưng trong toa tàu đã rất đông người. Mọi người chen chúc không thể đi được. Gia đình 3 người chúng tôi bị đám đông đẩy vào toa tàu khác. Sự hỗn loạn ở đây nhanh chóng thu hút sự chú ý của nhân viên tàu. Khi 2 nhân viên tàu nhìn thấy hành khách mất đầu thì sắc mặt họ thay đổi. Họ vội vã hỏi mọi người về sự việc. Sau khi nghe xong, nhân viên tàu an ủi hành khách rồi quay người đi về toa khác. Còn khóa cửa của 2 toa tàu gần đó. Chẳng bao lâu sau, nhân viên tàu lại quay lại, cầm theo một vật dài trong tay. Cùng với 2 nhân viên y tế, mọi người đừng lo lắng, chắc là bị thú hoang tấn công. Nhớ đừng lại gần cửa sổ tàu, chúng tôi sẽ xử lý việc này. Một trong các nhân viên tàu nghe thấy tiếng động từ trên nóc tàu, mở một khe cửa sổ nhỏ. Vật dài trong tay lóe lên tia lửa. Sau vài tiếng nổ lớn, cái gì đó trên nóc tàu có vẻ đã bị sốc, để lại dấu vết trên nóc tàu rồi. Rồi không còn động tĩnh nữa. Chắc nó đi rồi, nhưng không chắc. Tạm thời đừng hành động vội. Vài phút sau, ngoài kia vẫn không có bất kỳ động tĩnh nào. Mọi người mới thở phào nhẹ nhõm. Hành khách không còn đầu đã được khiêng đi. Để tránh gây náo loạn, nhân viên tàu đã đóng chặt cửa toa tàu, cầm vật dài đen đúa ngồi trong toa tàu. Mẹ tôi nhìn vào 2 nhân viên tàu, cảm giác có chút an tâm. Lão Lý, có súng trong tay rồi, chắc không phải sợ cái thứ đó nữa đâu. Con chưa thấy cái thứ đó, không hiểu sự nguy hiểm của nó. Bố ngày xưa chính là bị nó đuổi rớt. Súng tốt đến mấy cũng không thể làm gì được nó. Mặc dù súng đã nổ đến mức khói mịt mù, nhưng nó không hề bị tổn hại nhiều. Tôi đoán nó bỏ đi có thể là vì đông người quá, khó mà ra tay được. Và cái thứ đó rất giỏi về việc mê hoặc chúng ta phải thật cẩn thận. Bố mẹ tôi đang trò chuyện. Tôi đứng giữa 2 người. Không hiểu sao, tôi cảm giác có cái gì đó báo hiệu. Không hiểu sao tôi lại nhìn ra ngoài cửa sổ. Chỉ một cái nhìn khiến tôi gần như sợ hãi đến mức ngất xỉu. Ngoài cửa sổ tối đen như mực. Một đôi mắt lớn đang nhìn chằm chằm vào tôi. Đôi mắt lớn đến mức gần bằng miệng của tôi. Ánh sáng vàng lấp lánh trong mắt, khóe miệng gần như kéo dài ra sau gáy, cứ như nó đang cười với tôi. Chỉ trong chốc lát, nó lại biến mất trong bóng tối. Tôi hoảng sợ đến mức ướt đẫm người, cả người tôi run lẩy bẩy không ngừng. Lúc này bố mẹ tôi mới nhận ra tôi có điều bất thường. Sao vậy?
Cả nửa ngày rồi mà. Nhịp tim tôi gần như dừng lại, giờ mới dần trở lại. Bố ơi, con nhìn thấy cái thứ đó rồi. Cái gì? Bố tôi mặt mày biến sắc. Ông ấy vô thức nhìn ra ngoài cửa sổ, nhưng không thấy gì cả. Chúng tôi có 3 toa tàu có thể di chuyển. Để đảm bảo an toàn, bố mẹ tôi dẫn tôi vào toa tàu khác. 1 giờ nữa trôi qua. Nhìn ra ngoài cửa sổ không thấy động tĩnh gì. 2 nhân viên tàu rời đi vì có người chớt. Mọi người trong toa tàu đều không thể ngủ. Dần dần, mọi người bắt đầu trò chuyện. Đột nhiên có người nhìn vào Đông Tử. Cái thứ đó có thể là do cậu gọi đến không? Đừng nói linh tinh. Cha mẹ cậu bị một thứ kỳ lạ ăn mất rồi, chắc là nó chưa ăn đủ. Vậy nó đã tìm đến cậu để tìm thêm. Một người bắt đầu lên tiếng. Tiếng ồn trong toa tàu dần dần trở nên lớn hơn. Đúng vậy, cái thứ đó có thể dễ dàng chặt đầu người như vậy. Chắc chắn không phải là một con thú hoang bình thường. Chỉ có thứ mà cậu quay lại trong điện thoại mới làm được. Đừng có nói bậy. Một người đã giật điện thoại của Đông Tử và mở màn hình lên. Chúng ta xem cái này. Chỉ có cái thứ như vậy mới có thể kỳ quái đến như thế. Các bạn xem đi. Đây chính là thứ chúng ta đang nói đến, đúng không? Mọi người nhìn vào sinh vật kỳ lạ trong ảnh. Đông Tử cũng bắt đầu cảm thấy hoảng hốt. Chính cậu đã gây ra chuyện này. Đông Tử hoảng loạn dưới ánh mắt của mọi người. Anh ấy chạy lại gần chúng tôi như cầu cứu. Đừng nghĩ linh tinh. Cho dù cái thứ đó có đến đây, cũng chẳng sao. Chúng ta có tàu bảo vệ mà. Lúc này nó có nhảy lên nóc tàu đâu. Nhưng vẫn chẳng vào được. Khi nghe thấy vậy, tiếng ồn trong toa tàu mới dần im lại. Cũng là hành khách đã mất đầu. Nếu không phải anh ta đã thò đầu ra ngoài, chắc cũng không gặp chuyện này. Nói thì dễ vậy, nhưng chuyện đã xảy ra rồi. Mọi người trong toa tàu gần như không ngủ được. Đến 2 giờ sáng, tôi thực sự quá mệt. Không biết sao tôi lại ngủ mất. Không biết đã qua bao lâu. Trong giấc mơ mơ màng, tôi cảm thấy có ai đó đang vuốt tóc tôi. Như thể mẹ tôi đang nhẹ nhàng vuốt đầu tôi. Tuy nhiên, hành động này cũng khiến tôi tỉnh dậy. Tôi trở mình, mẹ. Đừng vuốt nữa, con không chạm vào mẹ mà. Tôi vô thức nhìn về phía bố. Chỉ thấy mắt bố tôi mở to. Im lặng, ông ấy lắc đầu với mẹ tôi. Mẹ tôi hình như cũng hiểu điều gì đó. Cắn chặt môi, ôm tôi chặt. Im lặng đi về phía bên kia của toa tàu. Chúng ta vừa mới rời đi không lâu, toa tàu bên trong. Tiếng ồn rất lớn. Một tảng đá khổng lồ từ vách núi rơi xuống, đập vào toa tàu làm thủng một lỗ. Tiếng động rất lớn, khiến mọi người trong mấy toa tàu xung quanh đều la hét. 2 hành khách gần đó đã bị sức đẩy mạnh của tảng đá hất ngã xuống đất, bị ngất đi. Mọi người chưa kịp phản ứng, một cánh tay phủ đầy lông đã kéo một hành khách ra ngoài. Quái vật, đúng là quái vật. Lần này có người nhìn thấy bóng dáng của nó qua ánh sáng mờ mờ trong toa tàu, nhìn thấy hình dáng của nó. Một lúc sau, tiếng la hét vang lên liên tục. Chuyện gì vậy? Những hành khách nhìn thấy con quái vật, run rẩy chỉ tay vào lỗ bị đá lớn đập quái vật. Tôi nhìn thấy nó, toàn thân đầy lông, mắt nó to như cả cái miệng. Dùng đèn tin nhìn qua lỗ cửa sổ ra ngoài một lát, nhưng không có gì cả. Cậu có phải đang tưởng tượng không? Đừng hoảng loạn. Trước đây chỉ là động vật hoang dã, chẳng phải đã có người bị kéo đi rồi sao? Chúng ta đều đã thấy. Không có hành khách mất tích. Đừng lan truyền những lời đồn đại. Chỉ là một tảng đá lớn rơi xuống từ núi. Chỉ là một tảng đá từ trên núi rơi xuống. Hắn lại nói mấy câu nữa, rồi quay người rời đi. Con quái vật thật sự đáng sợ. Biết rõ hộp kim loại rất khó phá, vậy lên núi đẩy đá xuống. Ông Lý, ông nói tảng đá này là do hắn đẩy xuống sao? Chắc chắn mục tiêu của hắn là chúng ta. Chỉ là hắn có thể không nghĩ tới. Vừa rồi tôi đã nhìn thấy hắn. Nhớ lại cảnh vừa rồi, mặt bố tôi đã tái đi. Tay hắn dài lắm. Cánh tay dưới của hắn còn to hơn cả đùi tôi. Vậy giờ phải làm sao? Chỉ có thể bình tĩnh chờ xem tình hình. Con quái vật không đạt được mục tiêu chắc chắn sẽ không dễ dàng. Rời đi, phải cẩn thận. Hắn vừa dứt lời, lại có người trong toa tàu hét lên. Cả người run rẩy. Tôi thấy hắn rồi, giống như một gã khổng lồ đầy lông. Vừa rồi hắn đã lướt qua ngoài cửa tàu. Con quái vật này muốn làm gì? Toàn toa tàu hoảng loạn. Mọi người đều hoảng loạn. Hay là chúng ta chạy đi? Ở lại đây. Con quái vật này, biết đâu nó sẽ rớt tất cả chúng ta. Không biết ai đó đã nói một câu. Ngay lập tức, có người bắt đầu đồng tình. Tiếng nói trong toa tàu này dần trở nên ồn ào hơn. Cuối cùng, chỉ còn nghe thấy rất ít tiếng phản đối. Đã có người dùng búa đập kính để phá cửa sổ.
Nhanh lên, chị dâu. Chúng ta cũng chạy thôi. Bố tôi lắc đầu. Đông Tử lại khuyên vài câu, nhưng không thể thuyết phục. Bố mẹ tôi đi theo đám đông ra ngoài. Nhìn theo bóng lưng của Đông Tử, tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Trong đầu tôi như có một ký ức mới. Bố. Con có chuyện muốn nói với bố. Chuyện gì vậy, con? Đông Tử không phải đã chết mấy năm trước sao?